Mình đi mua hoa cho em hay mua quà nơi ta, và thì tốn 200k nhưng mua hoa em không thể nào ăn được. Em không thể kể đâu. Vợ mong tôi lấy cái ví xin có tiền không đây. Em biết sáng 8 tháng 3 em như bà Hoàn không phải làm ca chi luôn. Sinh nhật đã thời gian là em mua baby, my baby. Đừng làm chi hết em ơi, sơn móng tay hay bôi dầu gió. Anh sẽ nấu cơm, anh sẽ lau nhà, trời hết luôn. Rồi anh sẽ dẫn em mua quần áo. Anh rất muốn người đẹp hơn nữa, anh rất muốn, nhưng anh phải có tiền còn không. Thật tuyệt vời vì em đã có anh trong ngày 8 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá trong ngày 6 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá em đâu chỉ đứng, oh my baby. Anh tuyệt vời quá đi mà em ơi, yeah yeah. Mưa không rơi, đưa em đi chơi, đi ngang qua quán hủ tiếu và hai mình vào đó sơi. Đợi một chút ăn no thì em không còn phải lo. Em thích trang sức ok anh sẽ mua cho. Bé đưa tay ra anh đeo chiếc nhẫn vào, có lẽ không được vì chiếc nhẫn nó quá to. Vậy thôi cởi ra giùm anh đi người ơi, mình đi mua đồ nha. Nhắm mắt lại anh nghĩ suy, hay là anh sẽ mua em cái đầm. Đầm thì em quá nhiều, anh đi là tiếp mua cho cái quần, nhưng em thật sự cũng chẳng thiếu quần. Ok anh sẽ mua cho em hai bộ Vera. Chỉ hết em ơi, sơn móng tay hay bôi dầu gió. Anh sẽ nấu cơm, anh sẽ lau nhà, trời hết luôn. Rồi anh sẽ dẫn em mua quần áo. Anh rất muốn người đẹp hơn nữa, anh rất muốn, nhưng anh phải có tiền còn không. Thật tuyệt vời vì em đã có anh trong ngày 8 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá trong ngày 6 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá em đâu chỉ nữa, oh my baby. Anh tuyệt vời quá đi mà em ơi, yeah yeah. Ôi 8 tháng 3, anh chỉ có thế thôi. Anh sẽ làm em thấy vui như ai biết chăng. Chỉ cần quan cấp chi, người nói đi thì anh sẽ chẳng đi ra để mua cái chi nữa đâu. Mùng 8 tháng 3 là mùng 8 tháng 3, yeah yeah. Anh sẽ mua kem và rồi anh sẽ mang về, chúng ta rời đâu. Trong ngày 8 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá trong ngày 6 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá em đâu chỉ đứng, oh my baby. Anh tuyệt vời quá đi mà em ơi, yeah yeah. Thật tuyệt vời vì em đã có anh trong ngày 8 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá trong ngày 6 tháng 3, yeah yeah. Anh tuyệt vời quá em đâu chỉ đứng, oh my baby. Anh tuyệt vời quá đi mà